Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Bí mật người nổi tiếng. Nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi các bạn nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn thông tin tiểu sử của diễn viên Huyền Lê. Nằm trong top những hot girl đời đầu được nhiều người yêu mến, Huyền Lê được biết đến là một diễn viên không tuổi vì ngoại hình luôn trẻ theo thời gian. Đâu chỉ đóng khung trong hình tượng xinh đẹp của mình với những bộ ảnh tạp chí, người đẹp gốc Hà Nội còn tham gia diễn xuất với sự biến hóa đa chiều từ các dạng vai khác nhau tại rất nhiều bộ phim nổi tiếng và được công nhận bởi tài năng như Những phóng viên vui nhộn, Bộ tứ 10A8, Chạy trốn thanh xuân, Lời thú nhận của Eva. Huyền Lê là hot girl nhiều người yêu thích, trở thành diễn viên không tuổi. Giờ đây khi nhắc lên cái tên Huyền Lê, người ta sẽ nghĩ đến hình ảnh một cô hot girl đời đầu, nữ diễn viên sinh năm 9X, được biết đến chú ý bởi vẻ đẹp hiền hòa, gần gũi và dễ thương, cũng là gương mặt hot của các trang báo tuổi teen, tạp chí thời gian. Cô còn tham gia đóng nhiều bộ phim với khả năng diễn xuất ấn tượng. Huyền Lê, tên thật là Phan Minh Huyền, sinh năm 1990. Minh Huyền là một trong những hot girl đời đầu. Không phải là bình hoa di động mà Huyền Lê là một diễn viên thực sự có tài năng. Vai diễn đầu tiên của cô gái gốc Hà Nội là trong series Bộ tứ 10A8. Huyền Lê để lại ấn tượng bởi sự bộc lộ nội tâm qua ánh mắt, nhưng mỗi lần xuất hiện lại để lại nhiều quan tâm của khán giả. Trong phim Bộ tứ 10A8 thì Phan Minh Huyền Lê đã vào vai là nhân vật Lily, một cô bạn có tính tình lập dị. Cô nàng này luôn ngưỡng mộ anh chàng trai của chính mình, nhưng cô không nói ra. Cô cũng không hay chia sẻ những cảm xúc ý kiến mà cô đã bó mình ở trong không gian riêng. Nhưng ẩn sâu bên trong thì Lily lại là một con người khá đa tài. Sau khi cô được Bộ tứ 10A8 giúp đỡ, lúc đó cô nàng đã thoát ra khỏi cái bóng của chính mình để có thể hòa nhập chung với bạn bè. Với một vai diễn đầu tay thì Phan Minh Huyền ngay lập tức đã trở thành một cái tên được nhắc đến rất nhiều ở trong giới trẻ, và cô bước đầu tiên đã để lại sự để ý của nhiều đạo diễn. Vai chính đầu tiên mà Huyền Lê đảm nhận trong bộ phim Lời thú nhận của Eva, tại đây người ta nhìn thấy nét trưởng thành trong phong cách diễn của hot girl đời đầu, cách nhập vai tròn chỉnh và khá tự nhiên, chân thành, đã nhận được nhiều đánh giá tích cực từ người xem. Càng đi đóng phim, Huyền Lê càng chứng tỏ khả năng diễn xuất của mình qua các vai diễn đa chiều từ trẻ trung, hài hước, hiền lành đến dằn vặt đau khổ tuyệt vọng, có nội tâm giằng xé với các biểu cảm trên gương mặt. Ánh mắt của Huyền Lê đã nói được rất nhiều điều. Trong phim, Huyền Lê đã vào vai San San, một biên kịch trẻ với ước mơ sáng tác được những kịch bản kinh thiên động địa, nhưng trong tác phẩm Tình yêu sét đánh thì lại bị chàng giám đốc hãng phim là Trần Nguyên, Hứa Vĩ Văn đã chê cô không thương tiếc vì cái tội phi lý. Cô cũng đã quyết tâm chứng minh sự hấp dẫn trong kịch bản của chính mình. Việc là cô giúp việc để có thể đánh cắp được trái tim của vị tổng giám đốc kiêu ngạo là một chuyện không phải bất khả thi. Cô đã thu xếp làm người giúp việc cho chính Trần Nguyên và cô tìm mọi cách để có thể tiếp cận anh. Nhờ vai diễn này mà cô đã nhanh chóng chiếm được tình cảm của rất nhiều khán giả xem phim truyền hình bởi lối diễn xuất nhẹ nhàng và chân thành. Sau thành công trong vai San San thì Huyền Lê đã thủ vai Soan, một cô vợ có máu ghen trong phim Ba Đá cưới một đời chồng. Bộ phim này đã rất thành công và để lại ấn tượng của cô với khán giả tốt. Với vẻ đẹp thách thức thời gian, Huyền Lê không chỉ làm công chúng yêu mến mà còn ngưỡng mộ, đó là ưu điểm giúp nữ diễn viên hóa thân thành nhiều tuyến nhân vật khác nhau. Đến nay, người đẹp gốc Hà Nội đã bỏ túi kha khá bộ phim với nhiều vai diễn khiến khán giả nhớ tên như Lời thì thầm từ quá khứ, Tết siêu tiết kiệm, Cô hàng xóm rắc rối. Sau quãng thời gian vắng bóng trên màn ảnh để tập trung chăm lo cho gia đình nhỏ, Huyền Lê đã trở lại đảm nhận vai phản diện trong bộ phim Chạy trốn thanh xuân. Với kinh nghiệm đầy mình, khi vào vai diễn này không hề làm khó nữ diễn viên. Có những phân cảnh chuyển biến tâm lý rõ rệt, từ tốt thành xấu, từ trong sáng đáng yêu sang mưu mô thủ đoạn, Huyền Lê đã để diễn như không diễn, hóa thân một cách xuất sắc. Dù cho đây là vai phụ, nhưng cô vẫn tỏa sáng một cách dễ dàng. Điều này cho thấy sự mặn mà trong cách diễn của người đẹp 9X chỉ có tăng chứ không hề giảm. Huyền Lê vào vai Thu, em gái Nguyệt Kiều Anh, chính là em vợ của Hải. Thu là người cá tính nhanh nhẹn và chủ động trong cuộc sống. Thu vốn có tình cảm với Hải trong quá khứ, nhưng luôn là cô em vợ biết điều. Thế nhưng sau này liên quan tới di chúc, thừa kế, Thu hiểu nhầm chị gái, nên quay qua hận chị gái. Ngay khi đọc kịch bản tôi rất thích, Thu là một vai diễn có màu sắc và nhiều đất diễn. Biết được đóng chung với anh Mạnh Trường, nhưng chỉ được làm em vợ tôi thấy tiếc nuối kinh khủng. Huyền Lê nói, cô nói vui chưa bao giờ được yêu Mạnh Trường trong phim, chỉ được làm đồng nghiệp và làm em gái, lần này là em vợ. Hiện nay, ngoài đóng phim, Huyền Lê còn kinh doanh mỹ phẩm nhà hàng, cô còn thường xuyên đi du lịch cùng bạn bè người thân. Bên cạnh đó, diễn xuất vẫn là niềm đam mê cô theo đuổi. Nên duyên với mối tình đầu và sự đổ vỡ sau 5 năm chung sống. Trước khi cuộc hôn nhân tan vỡ, Huyền Lê có một mối tình đẹp gần 6 năm.
Khi theo chàng về dinh, được biết chồng cũ của nữ diễn viên là Linh Hoàng, sinh năm 1983, anh gây ấn tượng với vẻ hiền lành, là một chàng thiếu gia giàu có. Tuy hai người chênh nhau 7 tuổi, nhưng dường như họ không có khoảng cách về suy nghĩ, sở thích mà khá hợp nhau và thấu hiểu nhau. Huyền Lydia được chia sẻ từng khoảnh khắc ngọt ngào của cả hai trên trang cá nhân. Cô cũng tin tưởng và rất yêu thương chồng mình, bởi anh là người tâm lý chín chắn, quyết đoán, là chỗ dựa vững chắc trong cuộc sống của cô trước khi bộn bề công việc khó khăn. Cặp đôi cưới nhau vào năm 2014 và nhanh chóng đón chào hoàng tử bé đầu lòng. Thông tin Huyền Lydia ly hôn chồng được chính bạn thân của cô tiết lộ. Khi được phóng viên trao đổi, nữ diễn viên gốc Hà Nội cũng đã cởi mở chia sẻ rằng thật ra cuộc hôn nhân của họ đã dừng lại từ 1 năm rưỡi trước, mới hoàn thành các thủ tục pháp lý. Huyền Lydia tiết lộ, tôi xách vali về nhà mẹ đẻ đúng ngày 27 Tết âm lịch. Bố mẹ tôi sốc, tôi vốn là đứa lì lợm hạnh phúc thì gặp ai cũng kể, nhưng đau buồn thì tuyệt đối không hé nửa lời. Khi bố mẹ tôi biết chuyện thì mọi sự đã xong rồi. Bố mẹ tôi cứ tưởng con gái êm ấm lắm, không ngờ lại có những chuyện như thế xảy ra. Bố tôi bật khóc, cả nhà khóc theo. Chuyện ly hôn của Huyền Lydia được nhiều người quan tâm vì trước đó cô luôn thể hiện bản thân rất hạnh phúc. Dù ly hôn chồng, Huyền Lydia vẫn dành thời gian ca ngợi nhà chồng. Bố mẹ chồng tôi cũng rất tốt, ông bà chăm lo cho con hết lòng. Tôi không phải làm gì cả, con mình như con ông bà, tôi cứ lao đi kiếm tiền thôi. Nhưng đằng sau cánh cửa mỗi gia đình luôn có rất nhiều thứ mà người ngoài nhìn vào không thể hiểu ra được. Cô chia sẻ, chúng tôi đã hoàn tất thủ tục ly hôn cách đây vài tháng, dù đã ly thân 2 năm trước. Đó cũng là thời điểm tôi ra khỏi nhà, về sống với bố mẹ. Lý do sâu xa dẫn đến ly hôn, tôi không muốn nói thêm. Tôi quyết định dứt khoát khi cảm thấy không còn phù hợp và xứng đáng sống bên nhau. Tôi không quá coi trọng việc mọi người suy nghĩ và bàn tán như thế nào. Tôi muốn sống cho bản thân, thay vì nghe theo mọi người xung quanh. Huyền Lydia nói, hiện tại cả hai phân chia thời gian, ở cùng và chăm sóc con. Khi tôi rảnh thì con sẽ ở cùng tôi, khi tôi bận công việc, bé ở nhà với ông bà nội. Thời điểm chúng tôi ly hôn, con tôi còn bé, do đó con chỉ biết hai bố mẹ không ở cùng nhau, chứ chưa biết đặt câu hỏi tại sao. Gần 1 năm nay, con hỏi tôi, tại sao hai người không cùng đón con đi học về. Tôi có giải thích là do lịch làm việc của mỗi người khác nhau, cô chia sẻ. Diễn viên 29 tuổi cho biết hiện tại quan trọng với cô nhất lúc này là kiếm tiền để trang trải cuộc sống cho hai mẹ con. Hiện tại tôi chỉ tập trung kiếm tiền. Tôi muốn mình vững vàng về kinh tế và thật giàu có để lo cho em bé, nữ chính lời thú nhận của Eve bộc bạch. Huyền Lydia đã ổn định tinh thần và tập trung cho sự nghiệp cũng như dành sự quan tâm chăm sóc con trai. Nhưng khi nhắc đến nguyên nhân hai người chia tay thì nữ diễn viên chọn cách từ chối trả lời. Cả hai bây giờ đã bình thường trở lại và đối xử với nhau, lịch sự cùng chăm sóc con. Huyền Lydia cũng nói thêm, cô chọn một căn nhà ở gần nhà ông bà nội để họ có nhiều cơ hội quan tâm, tiếp xúc với cháu của mình hơn. Vì ông bà rất yêu đứa trẻ, cũng không nỡ xa đứa bé chút nào. Cô tâm sự, Cu Nem là cháu duy nhất của ông bà, nên ban đầu ông bà sợ mất cháu, nhưng tôi không bao giờ nỡ lòng ngăn cản tình cảm đó của ông bà. Tôi xót cho bố mẹ chồng, đến tuổi này rồi vẫn còn phải lao tâm khổ tứ vì con. Sau khi ly hôn, tôi được quyền nuôi con, nhưng tôi thuê nhà ở ngay gần ông bà nội để con chạy đi chạy lại giữa hai bên. Lúc thì con ở với mẹ, lúc thì con ở với ông bà và bố. Khi nào bận rộn, tôi lại đưa con sang gửi ông bà. Sau những sóng gió trong cuộc hôn nhân với chồng giàu có, cuộc sống của Huyền Lydia giờ đây đã ổn định hơn xưa. Tuy nhiên, với nữ diễn viên chạy trốn thanh xuân, cô vẫn có một nỗi sợ hãi. Ông bà chăm sóc thì tôi yên tâm tuyệt đối, nhưng nhiều lúc nằm một mình mà tủi thân, tôi sợ mất con, thời gian tôi dành cho con ít ỏi quá. Tôi cũng chưa biết phải dạy dỗ con thế nào để con khôn lớn, mạnh mẽ trưởng thành, Huyền Lydia giải thích. Thực sự, Huyền Lydia quá bận rộn, ngoài các dự án phim ảnh, cô còn tất bật với công việc kinh doanh. Vì gia đình cha mẹ đẻ khó khăn nên Huyền Lydia từ nhỏ đã phải tự lập. Chính vì vậy nên từ sau khi ly hôn, cô càng bận rộn với công việc kiếm tiền lo cho bản thân con trai và bố mẹ. Nhìn vào những khoảnh khắc ngọt ngào vui vẻ trong cuộc sống của bà mẹ trẻ, chẳng ai nghĩ rằng ẩn đằng sau đó là một nỗi buồn khó nói, một hoàn cảnh trớ trêu thay. Các thông tin ly hôn của Huyền Lydia nổi lên khiến nhiều người ngỡ ngàng. Trong từng đó thời gian, cô đã tự mình đối mặt với khó khăn, với đau khổ ngập tràn nước mắt khi không dễ dàng dứt áo ra đi với mối tình sâu đậm. Chia sẻ về khoảng thời gian khó khăn sau khi ly hôn, hot girl Huyền Lydia cho biết cô từng vừa phải nhập quần áo về bán online, vừa nhận đóng phim để có tiền trang trải cuộc sống cho hai mẹ con. Nhiều khi bận rộn đến mức không còn chút thời gian nào dành cho bé Nem. Nhờ sự cố gắng không ngừng, sau đó may mắn cuối cùng cũng mỉm cười với Huyền Lydia khi cô được mời làm sale một hãng mỹ phẩm, cũng như nhận được nhiều vai diễn hơn. Vì vậy cuộc sống của hai mẹ con cũng khá giả, ổn định hơn. 1 năm rưỡi kể từ sau khi ly hôn, cô mua được nhà, xe hơi và bảo đảm cho con trai một cuộc sống không thua kém bạn bè. Bé Nem là trái ngọt trong cuộc hôn nhân của hot girl Huyền Lydia và chồng cũ. Cậu bé hiện đã tròn 6 tuổi và thường xuyên xuất hiện trên các trang cá nhân của mẹ.
Được cộng đồng yêu thích không kém gì mẹ mình, mọi người thường trêu ghẹo hai mẹ con rằng quả thực là con nhà công, không giống lông cũng giống cánh. Cậu bé thừa hưởng toàn bộ nét đẹp hoàn mỹ từ mẹ, với đôi mắt sáng to tròn, sống mũi cao, môi hình trái tim và nước da trắng trẻo. Tuy còn nhỏ, nhưng Nem đã gây ấn tượng bởi phong cách ăn mặc rất thời trang, không hề kém cạnh các cô ấm, cậu chiêu của các ngôi sao Ngôi và Beat nào. Nhiều người dự đoán cậu bé sẽ sớm trở thành một nam thần, vạn người mê trong tương lai. Dù khá bận rộn, Huyền La-di rất yêu thương con trai, cô luôn cố gắng dành thời gian với cậu bé. Trên mạng xã hội Facebook, Hot Girl chia sẻ rất nhiều hình ảnh ghi lại khoảnh khắc hai mẹ con vào bếp nấu nướng, chơi đùa cùng nhau. Cô cũng chia sẻ, Nem là cậu bé rất hiểu chuyện và yêu thương mẹ. Nhờ có con cô mới có thể vượt qua những mất mát khó khăn để đứng lên một lần nữa giành lấy cuộc sống tốt đẹp cho hai mẹ con. Đau khổ vì hôn nhân tan vỡ, nhưng không vì thế mà Huyền La-di phá hỏng hình tượng bố trong mắt con. Cậu bé còn quá nhỏ để chịu đả kích vì những sai lầm của người lớn. Nói về quan hệ giữa chồng cũ và con trai, cô chia sẻ, trước mặt Nem, tôi vẫn luôn nói tốt về bố của Nem, đó là điều tôi nên làm để con lớn lên bình thường như ba đứa trẻ khác. Sau rạn nứt hôn nhân, Huyền La-di trở lại showbiz với phong cách hoàn toàn mới. Trong những bức ảnh chia sẻ trên trang cá nhân, Hot Girl khiến người hâm mộ không khỏi trầm trồ. Không chỉ qua loạt ảnh diện bikini, khoe dáng cực kỳ sexy gợi cảm, mà còn cả sự biến đổi năng động trẻ trung trong những trang phục thường ngày. Khác xa với hình ảnh trang phục dịu dàng thục nữ gắn bó với cô thời điểm trước khi kết hôn, cô quả thực là minh chứng sống cho những câu nói gái một con trông mòn con mắt và phụ nữ đẹp nhất khi không thuộc về ai. Hiện tại Hot Girl, Huyền La-di đã trở thành bà mẹ đơn thân xinh đẹp, tài năng và thành công bậc nhất showbiz. Khi được hỏi về định hướng cho những mối quan hệ mới trong tương lai, cô không ngần ngại chia sẻ, bây giờ cái gì tôi cũng có, sự nghiệp ổn định, con cũng có rồi, tôi muốn sống cho bản thân mình. Sau một lần đổ vỡ, tôi nghĩ rằng lịch sử có thể lặp lại nên thực sự rất sợ hôn nhân. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.